Tiếp theo thì mình sẽ ghi tô chiếc chậu nha các bạn. Vậy thì mình đã tô xong màu cây xương rồng thứ hai rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tô cây xương rồng thứ ba. Tiếp theo thì mình sẽ tô những bông hoa nha các bạn.
Như vậy thì mình đã hoàn thành cho màu xong bức tranh về 3 cây xương rồng rồi nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tiếp theo của mình.